Triệu Lệ Dĩnh chính thức tuyên bố tái hôn. Phùng Thiệu Phong xuất hiện ngọt ngào trong một đám cưới giản dị nhưng vô cùng lộng lẫy. Đúng vậy, bạn nghe không nhầm đâu. Chủ đề này đã làm dậy sóng mạng xã hội của tôi. Internet đang phát cuồng vì đám cưới của cô ấy và Phùng Thiệu Phong. Cảm giác như mọi người đã chờ đợi tin đồn này từ rất lâu rồi. Và hôm nay, cuối cùng nó cũng đã xảy ra. Vừa xem ảnh cưới, và trời ơi, đúng là đỉnh cao của tình yêu. Một buổi sáng đầu thu, khi mạng xã hội vẫn còn yên ắng, studio của Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ đăng tải một bức ảnh, cô trong chiếc váy trắng thanh lịch, đứng giữa một không gian ấm cúng đầy hoa trắng và nến vàng. Dòng chú thích ngắn gọn nhưng đủ khiến hàng triệu trái tim người hâm mộ rung động, không cần nói rõ tên, ai cũng nhận ra người đàn ông đứng cạnh cô trong tấm ảnh là Phùng Thiệu Phong. Không trang điểm cầu kỳ, không vest tuxedo sang trọng, anh mặc một bộ sút màu be nhẹ nhàng, nắm tay cô đầy dịu dàng. Sau 3 năm kể từ ngày ly hôn, câu chuyện của họ tưởng như đã khép lại, nay lại mở ra một chương mới bình yên hơn, chín chắn hơn. Triệu Lệ Dĩnh, diện váy cưới trắng tinh, mỉm cười ngọt ngào, nụ cười rạng rỡ hơn cả ánh mặt trời. Phùng Thiệu Phong đứng gần đó, mặc dù trông anh ấy hơi cổ điển, nhưng khung cảnh hôm nay thực sự, trời ơi, hoàn hảo đến mức bạn gần như không dám nhìn, bạn sợ vô tình bước ra khỏi khung cảnh hạnh phúc này. Toàn bộ đám cưới được tổ chức giản dị nhưng tinh tế, là đỉnh cao của sự sang trọng kín đáo. Và với tư cách là người ngoài cuộc, tôi chỉ biết nhìn chằm chằm vào màn hình điện thoại, cười khúc khích. Nếu đám cưới của họ hoàn hảo đến vậy, chẳng lẽ chúng ta, những người bình thường, không thể có được một chút cảm giác cổ tích trong cuộc sống thường nhật sao? Thực ra, lý do mọi người đổ dồn sự chú ý vào Triệu Lệ Dĩnh không chỉ vì cô ấy là một ngôi sao. Điều quan trọng là thần thái quyến rũ tuyệt đối của cô ấy là không gì sánh bằng. Từ bức ảnh cưới đó, bạn có thể thấy tình yêu tràn ngập của cô ấy dành cho Phùng Thiệu Phong. Ánh mắt ấy khiến bất kỳ ai không quen biết cô ấy đều nghĩ rằng cô ấy vừa tìm thấy viên ngọc sáng nhất thế gian. Nhìn những bức ảnh chụp chung của họ, tôi không khỏi thở dài, tình yêu và hôn nhân thực sự cảm động hơn hẳn những chuyện tình giả tạo, sáo rỗng. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có thể không có một chuyện tình như mơ, nhưng hạnh phúc của họ dường như chân thật hơn tất cả những câu chuyện tình yêu cường điệu kia. Nhắc đến chuyện này, tôi lại nhớ đến một điều khác. Luôn có những chi tiết nhỏ nhặt về hôn nhân của người nổi tiếng mà ai cũng thích đào sâu tìm hiểu. Ví dụ, Phùng Thiệu Phong đã bắt đầu tìm kiếm nhẫn cưới từ rất lâu rồi sao? Họ có dự định cùng nhau đi thủy cung không? Những câu hỏi này cứ quanh quẩn trong đầu tôi mỗi ngày, gần như khiến tôi cảm thấy mình như ngôi sao của đám cưới. Nhưng rồi, bạn có nhận ra rằng khoảng cách giữa đám cưới của người nổi tiếng và đám cưới của người bình thường chúng ta lớn như khoảng cách giữa trái đất và mặt trăng không? Tôi nghĩ đám cưới của Triệu Lệ Dĩnh, dù không phô trương rầm rộ, vẫn truyền tải được một tình yêu chân thành sâu sắc. Và đối với những người qua đường, nụ cười của cô ấy luôn mang lại cho chúng ta một chút hạnh phúc. Ôi, nhìn cặp đôi này kìa, thật ngọt ngào. Đừng quên, tin tức này thực sự hé lộ một câu chuyện lớn hơn nhiều. Tất cả chúng ta đều thích soi mói đời tư của người nổi tiếng. Mỗi lần xem những cập nhật của Triệu Lệ Dĩnh, tôi cảm thấy như mình được đưa vào thế giới nhỏ bé ngọt ngào của cô ấy. Tất nhiên, ai mà không muốn một chút ngọt ngào trong cuộc sống chứ? Và đằng sau những cuộc hôn nhân của người nổi tiếng là một hình thức tiêu dùng xã hội. Chúng ta soi xét từng chi tiết bằng kính lúp, giống như xem một bộ phim truyền hình được cập nhật liên tục. Ai mà chẳng muốn thấy nhân vật yêu thích của mình sống tốt, không có những thăng trầm chứ? Nhưng thành thật mà nói, ai cũng kiên cường hơn chúng ta tưởng. Không ồn ào, không phóng viên chen lấn. Hôn lễ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong diễn ra tại một khu biệt thự cổ nhỏ ngoại ô Thượng Hải. Khung cảnh không khác gì một bộ phim tình cảm, hàng cây phong nhuộm vàng, lá rơi nhẹ trong gió, tiếng đàn piano vang lên du dương. Khách mời chỉ là gia đình hai bên, vài người bạn thân thiết trong giới, và một số đồng nghiệp lâu năm. Không ánh đèn flash chói lòa, không micro phỏng vấn, tất cả chỉ xoay quanh hai nhân vật chính. Triệu Lệ Dĩnh bước vào lễ đường với bó hoa cẩm tú cầu trắng, loài hoa tượng trưng cho sự biết ơn và tái sinh. Ánh mắt cô lấp lánh, nhưng không còn sự hồi hộp vụng về của một cô dâu lần đầu, mà là ánh nhìn tự tin, an yên của người phụ nữ từng đi qua sóng gió. Phùng Thiệu Phong, khi nắm lấy tay cô, khẽ thì thầm điều gì đó khiến cô mỉm cười. Khoảnh khắc ấy, ai cũng nhận ra họ đã học cách yêu nhau lại, một cách trưởng thành hơn. Suy cho cùng,
Triệu Lệ Dĩnh không phải lúc nào cũng hào nhoáng. Sự chăm chỉ và kiên trì đã tạo nên con người cô ngày hôm nay, và có lẽ chính vì điều này mà cuộc hôn nhân của cô mang một ý nghĩa đặc biệt đến vậy. Hãy nghĩ mà xem, Triệu Lệ Dĩnh đã đi xa đến thế này từ một cô gái bình thường. Chỉ có cô ấy mới thấu hiểu những khó khăn trên chặng đường đó. Giờ đây, tìm được tình yêu đích thực chính là phần thưởng hoàn hảo cho tất cả những nỗ lực của cô ấy. Sau khi ly hôn, cả hai từng ít xuất hiện chung, chỉ gặp nhau khi liên quan đến con trai. Nhiều người tin rằng khoảng cách ấy sẽ khiến họ dần trở thành người xa lạ thân thiện. Nhưng chính những lần gặp ngắn ngủi ấy lại gieo mầm cho một sự kết nối mới. Có lần, khi con trai bị sốt phải nhập viện, cả hai đã thay nhau chăm sóc suốt 3 ngày đêm. Trong những giờ phút mệt mỏi, khi ngồi cùng nhau ở hành lang bệnh viện, họ đã nói nhiều hơn về những gì đã mất, đã sai, và đã học được. Dần dần, họ bắt đầu gặp nhau không chỉ vì con. Một bữa tối đơn giản, một lần cùng đi mua sách, hay chỉ là cà phê buổi sáng sau khi đưa con đến trường. Những khoảnh khắc tưởng chừng bình thường ấy, hóa ra lại chữa lành những vết nứt sâu nhất. Bạn đã bao giờ thấy ai chân thật với chính mình hơn Triệu Lệ Dĩnh chưa? Có lẽ một số người sẽ không bao giờ nhận ra được nỗi buồn khó nói thành lời ẩn sau mỗi nụ cười, và tất cả những gì chúng ta thấy chỉ là vẻ bề ngoài hào nhoáng. Tóm lại, tôi muốn nói rằng cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong thực sự đáng ngưỡng mộ và cảm động. Nhưng liệu hạnh phúc này có thực sự giản đơn như vậy không thì có lẽ chỉ có chính họ mới biết. Chúng tôi, những người chứng kiến, chỉ mong tình yêu của họ mãi mãi ngọt ngào như vậy. Dù sao đi nữa, đám cưới này đã mang đến cho tôi một cảm giác hoàn toàn mới. Hạnh phúc thực sự là sự giản đơn tột cùng. Vào ngày 16 tháng 10, sinh nhật lần thứ 31 của Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng đã công khai mối quan hệ và chia sẻ giấy chứng nhận kết hôn, chính thức thông báo họ đã nhận được giấy đăng ký kết hôn và trở thành vợ chồng. Mối quan hệ được đồn đoán bấy lâu giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cuối cùng đã chính thức được hé lộ, và với một bước ngoặt, bỏ qua thông báo ban đầu và đi thẳng đến giấy chứng nhận kết hôn. Động thái bất ngờ nhưng không hề bất ngờ này vẫn khiến nhiều cư dân mạng thích thú. Ngay sau khi công khai chia sẻ giấy chứng nhận kết hôn, những khoảnh khắc riêng tư của Triệu Lệ Dĩnh cũng bị lộ trên mạng. Trong mục khoảnh khắc, Triệu Lệ Dĩnh đã chia sẻ một đoạn clip lãng mạn ghi lại cảnh Phùng Thiệu Phong đón sinh nhật riêng tư tại nhà riêng, hé lộ những chi tiết ngọt ngào từ đám cưới của họ. Mối quan hệ của cặp đôi thật sự rất ngọt ngào. Sau đám cưới, họ không tổ chức tiệc linh đình hay phát biểu truyền thông. Cả hai chọn ở lại căn biệt thự thêm vài ngày, dành thời gian cho gia đình và tận hưởng những bữa cơm đơn giản. Người hâm mộ chỉ biết đến đám cưới qua vài bức ảnh mờ ảo và những câu chuyện kể lại. Nhưng có lẽ đó mới chính là điều họ muốn, một tình yêu không cần chứng minh bằng sự ồn ào, mà chỉ cần tồn tại một cách bền bỉ. Trong thông báo kết hôn trực tuyến, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chỉ chia sẻ giấy chứng nhận kết hôn, với dòng chú thích đơn giản, thông báo chính thức. Không có nhiều thông tin được tiết lộ, khơi dậy sự tò mò của cư dân mạng về chuyện tình cảm của cặp đôi. Tuy nhiên, ảnh chụp màn hình khoảnh khắc WeChat của Triệu Lệ Dĩnh, được cư dân mạng chia sẻ, cho thấy cô khoe khoang rất nhiều khoảnh khắc ngọt ngào từ cuộc sống riêng tư với chồng Phùng Thiệu Phong. Trong mục khoảnh khắc WeChat, Triệu Lệ Dĩnh đã chia sẻ ảnh Phùng Thiệu Phong đón sinh nhật tại nhà. Ngôi nhà được trang trí lộng lẫy với bóng bay và hoa hồng, trên đó có dòng chữ chúc mừng sinh nhật. Phùng Thiệu Phong ngồi trên thảm phòng khách, Triệu Lệ Dĩnh dựa lưng vào anh. Phùng Thiệu Phong nắm chặt tay Triệu Lệ Dĩnh, cả hai cùng mỉm cười rạng rỡ. Trên ghế sofa, một hộp hoa hồng phấn lớn với dòng chữ anh yêu em được đặt, tạo nên một bầu không khí vô cùng lãng mạn. Rõ ràng Phùng Thiệu Phong đã dành rất nhiều tâm huyết cho sinh nhật của vợ. Triệu Lệ Dĩnh cũng viết một cách vui vẻ, cảm ơn mọi người đã chúc phúc, và cảm ơn người yêu của em. Cuối cùng em cũng có thể gửi lời chúc mừng sinh nhật mới rồi. Niềm hạnh phúc và ngọt ngào của cô thật sự rất rõ ràng. Ngoài tiệc sinh nhật lãng mạn tại nhà, đoạn phim ghi lại cảnh cặp đôi nhận giấy chứng nhận kết hôn cũng được chia sẻ trên mạng. Từ việc phủ nhận mối quan hệ cho đến giữ bí mật, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng đã công khai mối quan hệ và đang tiến thẳng đến hôn nhân. Bạn có lời chúc tốt đẹp nào dành cho cặp đôi mới cưới này không? Ai mà chẳng muốn tìm được một người khiến mình cảm thấy an yên và sống một cuộc sống giản dị, ấm áp chứ? Tôi mong mọi người đều có thể tìm được hạnh phúc cho riêng mình, giống như Triệu Lệ Dĩnh.